tức là có tức là thầy vừa giới thiệu tức là cái mô hình mà về các yếu tố văn hóa này, đúng không? Xây dựng văn hóa. Đúng rồi, 6 cái 7 cái gì đó. Nhưng mà thầy thì có vừa nãy lúc thầy có lời khuyên ấy, tức là chúng ta cái khó nhất của chúng ta lại là cái vấn đề nhân tài, đúng không? Vậy thì thường ấy thì cái vấn đề nhân tài là cái vấn đề mà khó tìm kiếm nhất và thường ấy là nó cũng rủi ro nhiều nhất. Vậy thì nếu như mà vậy thì đúng không? Bởi vì rõ ràng cái tìm cái nhân tài và cái thành viên ấy là gần như khó tìm lắm và đôi khi nó rất là rủi ro. Vậy thì nếu như mà giả sử cái nguồn lực như ở Việt Nam ấy là các cái doanh nghiệp với cái nguồn lực nhân tài và khả năng rủi ro nó rất là hạn chế, bởi vì mình không định hướng được, thì thầy có cái lời khuyên thế nào về cái áp dụng về cái vấn đề chuyển đổi số ở các doanh nghiệp liên quan đến cái yếu tố con người này, nhân tài này, đúng rồi. Thầy thì nhấn mạnh về cái yếu tố cái mô hình về vấn đề văn hóa này là tập trung vào khách hàng đổi mới, nhưng mà cái thầy nói là cái gốc của nó là vẫn là phải nhân tài. Nhưng ở Việt Nam mình ấy thì hoặc là trên thế giới thôi, tìm được cái nhân tài mà chuyển đổi số và các thành viên này gần như là không có, hoặc là rất là hiếm tìm được, và nếu có tìm được thì nó phải qua rất là nhiều, đôi khi rủi ro rất là cao. Mà ở Việt Nam mình ấy, thì cái việc này càng rủi ro hơn. Vậy thì thầy có lời khuyên gì khi mà cái nguồn lực về nhân tài chuyển đổi số ở Việt Nam nó còn rất hạn chế, ngay tại doanh nghiệp muốn tìm cũng không có, hoặc là tìm nó rất ít, thì cái việc chúng ta nên dẫn dắt như thế nào về chuyển đổi số? Okay. Professor Sata? Yeah. There is one question related to the key success factors when doing digital transformations. Okay. You mentioned 6 success factors, and you also emphasize on the importance of having appropriate human being or talent, the number 6 one. Yeah. Yes, the number 6. However, in Vietnam now, that resources, the peoples are very limited, and even when you find someone, it's quite risky also. So, do you have any recommendations for these situations with the limited key resources relevant to the digital transformation? However, the companies still want to do it. Yeah, this is the problem worldwide, not only in Vietnam, in Malaysia, Philippines, Indonesia. I just did a program also in Africa last week, and also in Australia. Now, the country that has no problem is India, China, US, Germany, France, UK. Now, why? Because most of these countries are highly advanced. They have the technological advantage. They have the right education, right training over the last 20, 30 years to prepare for the digital revolution. So Malaysia, like Vietnam, also have a similar problem. Thailand have the same problem. Philippines have the same problem. Indonesia. So what companies can do has to work with the government to allow talent from overseas to come in and help you in transforming your agenda. Ok, đây đúng là một vấn đề thách thức với rất nhiều các cái tổ chức và các cái tổ chức ở khắp các cái nơi trên thế giới, khắp các cái nước khác ở trên thế giới. Ví dụ như ở châu Á của chúng ta thì sẽ có Malay, rồi Thái Lan, rồi rất là nhiều các cái quốc gia, kể cả các cái quốc gia ở những quốc gia phát triển nữa. Người ta thì khi mà người ta tiến hành chuyển đổi số thì một trong cái thách thức là người ta phải tìm được cái người dẫn dắt tốt của nó. Thế thì trong số các cái quốc gia ở trên thế giới trong số quốc gia ở trên thế giới thì có một số các cái quốc gia vô hình chung trong quá trình phát triển và tập trung của họ thì họ đã xây dựng được những cái năng lực này rồi. Ví dụ như là ở Đức, ví dụ như là Ấn Độ, một số các cái quốc gia thì nói đến nó. Thế thì khi mà giải quyết vấn đề này thì chúng ta có thể phải làm việc với chính phủ để chính phủ chúng ta đồng ý có thể thuê những cái chuyên gia từ những cái quốc gia mà ở đó cái năng lực của họ trong chuyển đổi số đã tốt rồi. Yes. Just let me give an example. 2 days ago, Singapore
also face similar problem to get good people, high technological experience, and the government now has to allow a special category of employment pass for these people to come to Singapore. So it's the government has to take action. Vâng, tương tự như thế là 2 ngày trước đây thì Singapore vừa mới thông qua một cái quy định, vì Singapore cũng gặp phải cái vấn đề này, đấy là xin thêm một cái ngạch công nghiệp, một cái ngạch nghề nghiệp của chính phủ Singapore thông qua để dễ dàng nhập khẩu cái đối tượng lao động đó ở Singapore. Còn sau đấy thì nói là một tuần trước gì đấy cũng tiến hành hội thảo ở Nam Phi và những quốc khác, thì họ cũng nói là họ có cái vấn đề giống như Việt Nam của chúng ta ở đây. But I understand that sometimes it's very difficult to depend on the government. So what you can do as individual company, train, retrain, and upgrade your staff to go for training, virtual training or internal training, so that they have the skill. Internal staff, right? The existing staff have the skill to help you to implement the digital transformation agenda. Đôi khi thì cũng rất là khó để có thể thuyết phục cái chính phủ của chúng ta đồng ý với những cái chính sách đấy, và hơn nữa là cũng mất thời gian nữa. Vì vậy cho nên là với những cái doanh nghiệp mà chúng ta muốn thực hiện ngay thì chúng ta cách làm sẽ là như thế nào? Chúng ta sẽ phải tái đào tạo những cái người của chúng ta sẽ phải nâng cấp họ lên thông qua các cái khóa đào tạo trên mạng như thế này, virtual như thế này. So first step, I would suggest work with your HR, understand what are the skills gap, and then train them in Vietnam. That's the first step, easy step. Vâng, cho nên là ở đây chúng ta sẽ xem là những cái kỹ năng nào mà chúng ta đang thiếu của nó, những kỹ năng nào chúng ta đang thiếu thì chúng ta có thể tìm kiếm nó, và nếu như có thì chúng ta có thể mang nó về ở Việt Nam của chúng ta bằng cách này hoặc bằng cách khác. Okay, so that's to answer. I hope I answered the question. So there are two options. One is you train them internally. Second is to work with the government to bring the talent, and normally this is done at a very high level, like a business federation, association, chamber of commerce. They work together and lobby for government to help. Vâng, đấy chúng ta có 2 cách đúng không ạ? Thứ nhất là chúng ta sẽ nâng cấp và đào tạo cán bộ công nhân viên của chúng ta. Cách thứ hai thì là chúng ta sẽ đàm phán với lại chính phủ mở cửa cho chúng ta để đón những cái chuyên gia mới về. Tuy nhiên cái cách thứ hai thì doanh nghiệp của chúng ta không thể làm được. Doanh nghiệp của chúng ta phải làm thông qua các cái nghiệp đoàn, thông qua những cái tổ chức công đoàn rất là lớn, họ thực hiện các cái lobby để nhanh chóng cho ra những cái chính sách như vậy. Như vậy đã câu trả lời như vậy đấy chưa ạ? Thank you, Professor Sata. There is another question too. Yeah. Cái chuyển đổi số này là nó quá nhiều cái khó khăn phức tạp. Ngoài cái chuyện con người, chi phí rồi mô hình, quy trình mình làm là có thể là mình sẽ thay đổi. Mà cái rủi ro lớn nhất là nó giống như là dần dần nó biến cái con người mình làm cái máy không à, như là cái robot vậy. Rồi thầy có nghĩ là cái này tiến trình này á là nó sẽ giống như là nó làm cho con người mình nó stress hơn, rồi nó tự kỷ nhiều hơn, rồi nó cái con người mình ít có giao tiếp với nhau, cho nên là nó sẽ là cái kỹ năng xã hội thấu cảm gì đó là nó còn tệ hơn nữa, nó sẽ tạo ra những cái khủng hoảng là dữ dội hơn, giống như là cái anh gì đó anh lái máy bay rồi đung vô núi là chết hết. Đó, thì cái này nó rất là dễ bị gãy đổ ở các doanh nghiệp. Dạ. Vậy là thế này, câu hỏi của anh là để tiến hành chuyển đổi số thì nó có rất nhiều các cái thách thức đúng không ạ? Cứ giả sử là mình vượt qua các thách đấy và mình chuyển đổi số thành công thì con người của mình sẽ trở nên là những cái người mà căng thẳng hơn, vì mình phải làm việc với lại các trang thiết bị máy móc ấy, và như vậy thì căng thẳng hơn, thế rồi là nó có thể dẫn tới là nhiều các cái stress hơn đúng không, và có thể còn ít cần các cái giao tiếp hơn nữa đúng không, và đấy có thể là một kịch bản xấu về con người của chúng ta. Ok, wow.
Yeah, Professor Satan, there is one question which is related also to digital transformations. Okay. So according to your sharings, when Yeah. doing the information digital transformations, they will face a lot of challenges. Yeah. Including like a human resource, the cost and changes in the procedures or operations and so on. Assume that if the company doing it successfully, so the scenarios for successful company will be like this. That is what the participant described. Huh? The employee need to work more with the machines, need to work more, interact more with technologies and so on, and less interact between human beings. So this working environment probably will cause more stress to the employee. So the skills that you just mentioned before, like empathy, listening, or communications may be less required. And maybe that is the futures, scenarios for the successful company doing digital transformation. It's not so, look not so nice, is it? So what do you think about it? No, that's a very good observation because when we talk about digital transformation, you are right. You work with robots, you work with computers, you work with advanced technology. There are less interaction between human to human. So what companies need to do is to ensure the employee well-being, mental, physical, emotional well-being are taken care, that you provide exercise, things that they need to be, keep them healthy, keep them engaged. You need to provide counseling. You need to provide all this support mechanism so that people are not alone. They don't feel they are all alone. They can go to someone. And also the leader. The leader must spend more time talking to them. Is everything okay? Listen to them, support them. So you are right. So we as leaders need to do more and also provide the infrastructure for them to manage their stress, manage their emotional well-being. Một cái quan sát rất là sắc sảo, đúng không ạ? Đúng, thực tế là khi nếu như chúng ta làm thành công thì rõ ràng là con người của chúng ta sẽ phải tương tác nhiều hơn với các phần mềm, tương tác nhiều hơn với lại robot, vân vân và vân vân, và như thế sẽ dẫn tới căng thẳng. Vì thế cho nên là một người lãnh đạo của chúng ta ở đây thì chúng ta phải đảm bảo là người lao động của chúng ta ở đây phải khỏe về mọi mặt, ở đây khỏe về gọi là cơ thể của chúng ta đấy. Thứ hai là khỏe về tinh thần. Và thứ ba là cả về cảm xúc của chúng ta nữa. Thế cho nên là doanh nghiệp của chúng ta sẽ phải tiến hành tổ chức các cái hoạt động, và chúng ta biết rằng là nếu như mà làm thành công thì con người chúng ta sẽ trở nên cô đơn hơn đấy, đúng không? Nếu mình cô đơn hơn thì họ càng phải quan tâm đến cái vấn đề là chia sẻ nhiều hơn, là người quản trị thì phải chia sẻ gần gũi cán bộ công nhân viên hơn, giống như bạn Cà Mau phải có chương trình để cho khỏe. Yes, great. Any other question before we go to DBS case? Mình có câu hỏi dưới lớp mình là có câu hỏi như thế được chưa? Bác có câu hỏi gì không? Okay, move on. Okay, so this model, the key success factor, is also applicable to the DBS case study. Và những cái yếu tố này thì chúng ta sẽ thấy nó cũng được ứng dụng một cách rất là hoàn hảo với case study của DBS. And the group case study later, you've been asked to identify what are the key success factor for DBS digital transformation from the case that I've given you to read. Và sau một lát nữa thì chúng ta sẽ làm việc theo nhóm, và một trong những cái câu hỏi mà nhóm cần phải trả lời đấy chính là nhận diện những cái yếu tố quyết định sự thành công khi mà tiến hành chuyển đổi số ở cái ngân hàng DBS này. Okay, so this case is 2019. It's quite recent, 2019. Okay, and at that time, DBS is already the world best bank
but they want to be the, ready for any change. So they call it building future ready. So from the world best bank to be the ready for any crisis, any problem. Vâng. Thế thì cái ngân hàng này ấy đây là một cái case study rất là mới mẻ vào năm 2019, tức là năm ngoái. Vào thời điểm đó thì ngân hàng DBS đã được xem là một trong những ngân hàng trên thế giới rồi. Tuy nhiên họ vẫn chưa hài lòng với lại cái vị thế đó. Họ muốn trở thành một ngân hàng mà không phải lo lắng về bất kể một cái sự thay đổi nào đó ở trong tương lai nữa. I use this case worldwide in Africa, UK, Germany, US, Poland, Asia, because this is the case from MIT. MIT is the #1 school in IT, just like Harvard is the #1 school in business. Vâng. Thế thì cái case study này được thầy sử dụng khi tiến hành các cái khóa đào tạo ở bất kể một cái quốc gia nào của nó. Vì sao? Vì đây là cái case study được viết bởi cái trường MIT này, là một trong những trường rất là nổi tiếng. Từ cái case đấy là cái case đáng tin cậy. Okay, so I will show you a very short video to show you how DBS digital transformation journey, and this gentleman on the right that you see on my screen, that is Piyush Gupta, the CEO of DBS since 2009. Ok. Và bây giờ thì thầy sẽ mở cho chúng ta một cái video để giới thiệu cái hành trình tiến hành chuyển đổi số của cái ngân hàng DBS này. Ở đây là Gupta, đấy là CEO của cái ngân hàng DBS từ năm 2009 cho đến giờ. Okay, so let's take some notes it's only 3-minute video, but take some notes. You can ask me question later. Vâng, đây là một cái video dài 3 phút, để chúng ta trong quá trình chúng ta xem, chúng ta nghe thì chúng ta có thể là ghi xuống những cái ý nào mà chúng ta nghĩ là quan trọng và đặt câu hỏi nếu cần ạ. Okay, ready? The fundamental value that new technology and digital brings in any industry is a completely reimagined customer experience. We decided to set out and let customers do what they want to do with their real lives and worry a lot less about the everyday hassle and the chore of banking, if you will. We're talking about making banking invisible, leave more bank less. We are almost invisible to you as a bank, but very, very much part of your life, because in everything you do, you'll be using our services as second nature. Nobody wakes up in the morning to say, I want to go bank. They really want to do something different with their life. For example, the customer wants to buy a house. They don't really want the mortgage. The mortgage is the means to an end. The customer wants to buy a car. They don't really want the car loan. Once you start thinking about the real definition of what the customer wants, then you can effectively hide the bank and the banking activity in the customer's real intent. So the whole focus on how do you make the banking so simple, so seamless, and so invisible that the customer begins to think of it as a natural extension, that's what guided our thinking. Brought to you by DBS. Live more, bank less. Okay, so let me just pause, asking any question from the video. Any question before I continue, and I will give you the debrief later. Chúng ta vừa xem cái video rất là ngắn luôn, đúng không ạ? Nhớ mỗi cái thông điệp ở cuối. Chúng ta có câu hỏi gì không trước khi mà chúng ta tiếp tục để move on? There's no questions. Okay, so DBS Bank, let me just give you a very quick background. Is one of the, it was a government-owned bank in the 1960s. Đây là một cái ngân hàng, thầy giới thiệu về cái gọi là nền tảng của cái ngân hàng này. Trước đây là ngân hàng của nhà nước vào năm
làm từ năm 1950. And in the 1990s, Temasek Group, is Singapore's largest sovereign fund. The Temasek owns majority shares of DBS Bank today. Vâng, vào năm, thầy không nói rõ năm, nhưng mà từ cái năm đó thì Nasdaq đã mua một cái phần lớn của cái ngân hàng này. And they have won many awards. And today, Euro, you can see on the screen here, Euro Money, Global Financial, many awards has recognized the bank to be the best from Asia, now become world best. Vâng, thế thì từ cái ngày đó, từ một cái ngân hàng địa phương thì bây giờ đã trở thành một cái ngân hàng toàn cầu. Và trong suốt cái thời gian đó cho đến bây giờ thì đoạt rất nhiều các cái giải thưởng, và đây là những cái danh giá mà cái ngân hàng này đã đạt được ở đẳng cấp của thế giới. But the question is, how did it get to this level? What is the journey like? How did it transform? This is the case study we're going to study so that you can learn and maybe you can apply to your company. Nhưng quan trọng hơn là làm sao từ một cái ngân hàng địa phương nhỏ lẻ như thế mà họ hiện nay trở thành một cái ngân hàng số 1 ở trên thế giới. Họ đã làm những cái gì? Although this is a bank, the principle, the strategy, the underlying culture can be applied to any company in the world, any industry. Và dù đây là trong lĩnh vực ngân hàng, nhưng nếu như khi chúng ta phân tích các cái chiến lược, chúng ta phân tích các cái văn hóa, chúng ta phân tích nhiều hoạt động của ngân hàng này, thì nó có khả năng ứng dụng được vào đa ngành, rất nhiều ngành khác nhau, chứ không phải chỉ có ngân hàng không thôi. So in the case study that I've given you, if you have read, because we have given you the Vietnamese translated case study, if you have read, you know this is very familiar, the Gandalf strategy. Nếu như ai đấy đã có thời gian đọc cái case study thì chúng ta sẽ thấy cái cụm từ chiến lược Gandalf này nó rất là phổ biến, đúng không? Thì nhắc lại nhiều lần ở trong cái case study đó. So the word Gandalf is what DBS wants to do. They want to be like Google, Amazon, Netflix, Apple, Facebook, I forgot, Lenovo. So you can see it here. So DBS wants to be the middle. They want to follow what the technology companies do. Vâng. Thế thì cái chiến lược Gandalf có nghĩa là gì? Cái này nó thể hiện mục tiêu mà cái ngân hàng này hướng tới. Đấy là họ muốn trở thành như công ty Google, họ muốn trở thành như Amazon, họ muốn trở thành như Netflix, họ muốn như là Apple, họ muốn như cái này biết là gì, Facebook. Lenovo. Cái gì ạ? Lenovo. Ok, vâng. Một tên một cái công ty đúng không ạ? Chắc là nổi tiếng worldwide, Lenovo. Say again? Yes. What did they say? What did they ask? I don't know, which is discussing about these letters stand for, Google, Amazon, Netflix, and so on. Oh, okay. So number one, DBS, they think like the technology company. They want to change the way they do things based on technology. So that is the DBS number one strategy. Vâng. Thế thì tất cả những cái này nó nói lên điều gì? Tất cả những công ty này đều là những công ty mà được phát triển dựa trên công nghệ. Vì thế cho nên tuy họ là ngân hàng, nhưng cái điều đầu tiên mà họ muốn đạt được là phải đạt được giống như cái công ty công nghệ đó. So according to DBS, what is important? You need to be nimble, you need to be flexible, but learn from how the big technology like Google, Amazon, how they do it. We need to learn from them. Ở đây là cách làm của DBS, đấy là họ cởi mở để họ học hỏi, muốn trở thành ứng dụng cái tập đoàn công nghệ, họ học hỏi xem là những cái doanh nghiệp công nghệ lớn ở trên thế giới này
họ làm như thế nào. So I forgot, sorry, the G is like Google, Amazon, Netflix, Apple. L stands for learning. You need to continue, learn, unlearn, relearn. Is learning agility. Vâng. Ban nãy ở đây ở cái chữ L ấy là cái chữ gì? Ban nãy chúng ta nói là không đúng đâu. Chữ L những cái chữ này thì ok rồi đúng không ạ? Chữ L này chính là chữ learning. Đó. Học hỏi, unlearn, học quên những cái gì mà mình đã biết trước đấy rồi, relearn, học lại. Rồi chúng ta cái chữ L là chữ learning, học hỏi. Yeah. Now, in the case study, they talk about how DBS developed their digital business model. Và ở đây là chia sẻ về cách mà ngân hàng DBS đưa ra các cái mô hình kinh doanh của họ. Number one, you must always from the bottom, whatever they do, they use data, insight, big data, use research data. Vâng. Cái đầu tiên chạy suốt ở cái nền tảng của nó đấy chính là dữ liệu. Bất kể cái gì họ làm thì họ đều phải sử dụng dữ liệu hết. Number two, they use ecosystem, their technology, information is flow through infrastructure like cloud computing. They use a lot of the latest technology to integrate systems, people. Vâng. Cái thứ hai là họ xây dựng một cái hệ sinh thái ở đây, họ xây dựng một cái hạ tầng của nó và tất cả mọi thứ khi mà tiến hành các cái hoạt động thì đều phải được kết nối với lại cái hạ tầng đó. Number three, they want to get more and more customer to expand the market share by using technology to reach the customer and to find the best way to serve customer at the lowest cost. Cái mục tiêu đầu tiên của họ đấy là họ cần phải có thêm nhiều khách hàng, họ muốn có thêm nhiều khách hàng nữa để họ tăng thị phần lên. Và cách họ tăng thị phần hay có thêm khách hàng bằng cách nào? Thông qua các cái công nghệ của họ để họ vươn tới những cái khách hàng mới, đưa ra những cái dịch vụ thuận tiện cho khách hàng và phục vụ khách hàng với chi phí thấp nhất. Number four, they transact. They make sure they reduce paperwork. Everything they do is all digital. They use iPad for customer to go iPhone. Use your mobile to do digital banking, so you can reduce paper. You save environment, and you can immediately get your answers, your transaction online using your mobile or your computer. Cái thứ hai đấy là họ tập trung vào các cái giao dịch, và các cái giao dịch của họ hiện nay là các cái giao dịch, để thực hiện các cái giao dịch thì phải sử dụng loại hết các cái giấy tờ này, không liên quan đến giấy tờ, không phải điền biểu form mẫu mà hoàn toàn thông qua các cái ví dụ như là điện thoại di động mobile của chúng ta, thông qua các cái iPad và thực hiện các cái giao dịch của nó rất đơn giản, rất nhanh chóng và rất dễ dàng. And last one, engage. They always use digital marketing, online marketing to sell to the customer by email, by WhatsApp. They use sometimes they use what we call the CRM software to communicate specialized messages for their customer. Cái thứ ba của họ đấy là họ tăng cường kết gắn với lại khách hàng ở đây. Họ sử dụng chủ yếu là các cái marketing số cũng như là các cái marketing online, xây dựng các cái chương trình phần mềm hay cái hệ thống gọi là CRM, tức là hệ thống quản trị và chăm sóc khách hàng. Okay, so this is we call it the digital capability. Và cái này thì chúng ta gọi là năng lực số. So the next step DBS did is they come up with what we call digital strategy. Where are they going to find the customer? Đấy là những cái mục tiêu và cách thực hiện công việc của họ. Thì bây giờ họ lại chia sẻ với chúng ta về chiến lược. Nếu họ muốn tăng khách hàng thì cái chiến lược để họ tăng khách hàng nó sẽ là như thế nào?
So their target, they look at the biggest customer, of course, for them is corporate banking companies. That's the biggest, the gray area. Vâng. Thế thì đầu tiên để tăng khách hàng thì họ sẽ phải nhìn xem là khách hàng, những cái khách hàng lớn ấy thì nó ở đâu, họ ở đâu, và họ nhận diện luôn là corporate banking đấy sẽ là những cái khách hàng lớn nhất của họ. So this is called B2B. Và cái này người ta gọi là bán giữa ngân hàng với ngân hàng B2B. B ở đây là business giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp, chứ không phải là doanh nghiệp với người tiêu dùng. Nên đầu tiên của họ là khách hàng lớn của họ đấy là các ngân hàng luôn, đúng không ạ? So for this group of customer, corporate banking, corporate customer, corporate market segment, their strategy is to digitalize, use technology to increase profit by reducing cost of transaction. Vâng, vậy là tất cả những cái gì khách hàng mà có chữ corporate phía đằng trước ấy, là tổ chức ấy, đều là khách hàng mục tiêu của họ hết, và họ tăng cường kết nối và phục vụ những cái khách hàng đó, và họ thực hiện cái việc gọi là số hóa để tăng cái lợi nhuận. Then number two, the second largest after corporate banking is consumer banking and SME banking. Vâng. Đối tượng khách hàng thứ hai chúng ta gọi là đối tượng khách hàng tiêu dùng, nhưng mà tổ chức chúng ta gọi là các cái tổ chức vừa và nhỏ, SME. Here, the two markets that DBS is present is Singapore, of course, and Hong Kong, but they buy the Hong Kong 𝐿𝐻𝐷 Bank many years ago, about 2008, 2009. So the focus for these two, the consumer, or what we call B2C, and the SME, which is a smaller corporate, the focus is to preempt disruptor to be able to come out with new solution to protect their market share. Vâng. Thế và ở đây chúng ta sẽ thấy là cái ngân hàng này ấy, thì mua một cái ngân hàng nhỏ của Hồng Kông trước đây. Thế cho nên là những cái khách hàng ở Hồng Kông và Singapore ấy, gọi là khách hàng tiêu dùng bình thường như của chúng ta cá nhân như này, cũng cộng với lại các cái doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng trở thành thị trường mục tiêu của họ. Cách để họ thu hút những cái khách hàng này đấy là họ trao ra các cái sản phẩm mới. So the last one, the orange color, this is called the still consumer SME, but it's a growth market where they do not have presence before. Now they are entering the market like India, Indonesia. They go into this market, is growing rapidly, but they use digital virtual banking, no retail, no branches. So they disrupt the local bank in India and Indonesia by being the digital bank, virtual bank. Và cái phân khúc thị trường thứ ba của họ đấy là phân khúc cũng là khách hàng tiêu dùng và các cái doanh nghiệp vừa nhỏ, nhưng ở những cái thị trường mà họ chưa phục vụ. Ở vì trên kia của chúng ta là những thị trường họ đang có, đúng không ạ? Họ sẽ phục vụ nhiều hơn. Còn ở đây là những cái thị trường mà họ chưa phục vụ và có khả năng tăng trưởng lên. Ví dụ đấy là Indonesia chẳng hạn, đấy là Malaysia chẳng hạn. Thế thì làm sao để họ có thể phục vụ những khách hàng ở đó? Thì họ phục vụ bằng cách họ không có các cái cửa hàng bán lẻ đâu. Ví dụ như là các cửa hàng giao dịch, chúng ta gọi là các cửa hàng bán lẻ, là họ không có luôn, không có chi nhánh gì cả. Họ hoàn toàn phục vụ qua mạng hết của nó. Và bằng cách đó thì họ đã loại bỏ được khá là nhiều những cái đối thủ cạnh tranh ở hiện đang hoạt động một cách truyền thống ở những cái thị trường này. So the next one, the way DBS is structured, they arrange the company. It's a 26,000, very big, 26,000 company, but they behave like a startup, like a new startup. Very interesting. Và làm sao để họ có thể xây dựng một cái cơ cấu tổ chức ở trong cái ngân hàng này với một số lượng nhân sự rất lớn là 26 người, mà họ lại vận hành 26 người, cái doanh nghiệp 26.000 người này giống như một startup. Khi người ta nói đến startup là rất nhỏ, đúng không ạ? Nhưng mà cái cách, cái triết lý họ vận hành là vận hành một cái
doanh nghiệp cực kỳ lớn 26.000 này giống như là một cái startup vậy. How they do it is they use 5 pillars. Very simple. Number 1, customer obsessed or customer centricity. Everything they do is around the customer need. Vâng. Thế thì họ làm bằng cách nào ở đây? Họ làm bằng thông qua 5 cái điểm nhấn của họ, 5 trụ cột của họ. Cái thứ nhất đấy là họ luôn luôn tập trung vào khách hàng, lấy khách hàng làm trung tâm. Và thứ hai là sử dụng dữ liệu. Yes. And they have this philosophy, bank less, live more, meaning they are telling their customer, don't worry about hassle of banking, enjoy your life, do what you want, your hobby. Banking will make it easy for you, seamless, easy for you. Vâng, chúng ta thấy khẩu hiệu của họ là gì? Là live more bank less, đúng không ạ? Có nghĩa là hãy dành nhiều thời gian để thực hiện những công việc mà khách hàng muốn, không cần phải lo lắng hay là không cần phải đến với lại ngân hàng để làm gì cả. Cho nên là sáng ngủ dậy thì đấy cứ làm những cái việc mình gì đấy mình thích, và có ngân hàng họ tạo cho ngân hàng vô cùng thuận tiện dễ dàng cho khách hàng để có thể thực hiện được mọi nơi mọi chỗ khi mà họ đang thực hiện những công việc mà họ yêu thích. So the next one is data driven. Like I explained earlier, they use big data, they use market research, they understand about customer demand, what they need to do differently to serve the customer. So they rely a lot of market data, big data, predictive analysis. Và cái thứ hai là khi ra quyết định họ luôn luôn phân tích dựa trên các cái dữ liệu. Họ có rất nhiều các cái dữ liệu gọi là dữ liệu lớn, ở đây họ phân tích thông qua những cơ sở dữ liệu của họ và thông qua những cái cuộc điều tra nghiên cứu thị trường của họ. Third, they allow people to take risks, try out, to make mistakes. They allow people to make, reasonable mistakes so they can learn from it and they become better at what they do. Cái thứ ba đấy là chiến lược của họ, chính sách của họ là khuyến khích mọi người đều có cơ hội để thử nghiệm những cái mới, đều khuyến khích họ cứ làm việc đi, và nếu như có rủi ro thì cũng không sao, tất nhiên ở một cái mức độ rủi ro nhất định. Khuyến khích họ trải nghiệm những cái mới, thực hiện những cái mới. So number 4, if because you take risks, you experiment, sometimes you make mistakes, you fail. It's okay. If you fail, you need to move to agility, move quickly, learn from your mistake, and then bounce back, resilient, so agile. Cái thứ 5 của chúng ta đây là làm cái gì cũng phải nhanh chóng của nó. Tại vì ở đây là cái môi trường là cho phép của chúng ta thử nghiệm cái mới và có thể sai hỏng của nó. Thì khi mà cái thử nghiệm của chúng ta không thành công thì chúng ta phải nhanh chóng thoát ra khỏi nó, đúng không? Để thực hiện làm những cái mới. And lastly, they are a learning organization, means that they want people to learn, unlearn, relearn continuously because a lot of change in the environment, new technology, new demand. So quickly learn at all times. Và cuối cùng ở đây là họ muốn trở thành một cái tổ chức học hỏi. Tổ chức học hỏi có nghĩa là như thế nào? Là họ khuyến khích tất cả mọi người đều phải liên tục học, đều phải, ở đây có 3 chữ bên đấy để nói đến, đúng không ạ? Learn là 1, unlearn là 2 và relearn là 3. Learn là chúng ta học những cái mới, unlearn của chúng ta là chúng ta học quên những cái cũ của nó đi, nó không còn phù hợp nữa. Thì đôi khi chúng ta đã biết nó rồi rất là khó, đúng không? Và relearn là chúng ta học lại nó ở đấy. Thành một cái tổ chức học hỏi khuyến khích mọi người như vậy. So after they have the strategy, so now they look at scorecard. So they have to make sure every manager, every employee, they have given performance management KPI. Vâng. Thế thì bên nãy là chúng ta trao đổi cái chiến lược của họ. Thế bây giờ để làm sao triển khai chiến lược và đảm bảo thực hiện chiến lược thành công thì chúng ta cũng cần phải có các cái phương pháp đo lường, đúng không ạ? Ở đây họ cũng sử dụng KPI.
So on the left, you see here is the old DBS where the traditional KPI, shareholder, customer, employee, priority. These are the old DBS KPI. Vâng. Thế thì ở đây so sánh cái hệ thống đo lường cái mức độ hoàn thành công việc thì ở đây chúng ta sẽ thấy đây là cái hệ thống cũ của họ khi chưa tiến hành chuyển đổi số, thì họ cũng có các cái KPI truyền thống và các cái KPI là chiến lược của họ. The new DBS digital banking, when they implement digital transformation, you can see now 20% is about joyful, fun, happy. Customer, employee must be the center of what they do, and the manager are measured. How happy the employee is, how happy the customer is, and every manager will have their KPI measured against this. Thế khi mà chuyển sang ngân hàng số thì ở đây chúng ta sẽ thấy là chúng ta vẫn có cái truyền thống của nó, nhưng tỷ trọng đã rút xuống, đúng không ạ? Bên này là 50, bên này còn 40. Và phía bên này cái KPI về mặt chiến lược của chúng ta cũng rút xuống từ 50 đến 40 và dọc 20% để đo cái mức độ gọi là mức độ thưởng thức cái dịch vụ cũng như là vui vẻ của người lao động ở đây. Ở đây chiến lược của họ là tập trung vào khách hàng và họ phải là vị trí của nhà quản trị thì họ phải đảm bảo khách hàng của họ khi sử dụng dịch vụ là phải vui vẻ, và thứ hai người lao động nữa cũng sẽ phải vui vẻ, thì cái đấy họ đưa thêm một cái cấu phần về KPI đo cái sự gọi là vui vẻ yêu thích ở trong công việc vào. And lastly, their performance management. Remember, we talked about the 20% here just now. You can break down. They define how you're going to achieve the 20%. And even for manager, they have 250 senior manager. Everyone must be involved in one of the digital transformation project. Everyone was given one project to handle. Vâng. Thế thì ở đây chúng ta sẽ thấy là này, đây là cái KPI của họ và đây là họ đã chia nhỏ cái KPI theo các cái lĩnh vực, tức là có thêm khách hàng này, tăng cái giao dịch và tăng gắn kết, đúng không ạ? Đấy là một. Và phía bên này của họ để đo xem là cái mức độ vui vẻ của khách hàng cũng như là người lao động, thì trong đó có 250 gọi là nhà quản trị cấp cao đi, cấp cao, thì yêu cầu mỗi một người đấy đều phải tham gia vào một cái hành trình trải nghiệm, mà tức là một cái dự án, và cái dự án đấy để thực hiện cái phần trải nghiệm đấy, mỗi một là 250, tức là có 250 cái dự án của họ để họ tham gia vào. So that is the case study for DBS. Now I can answer any question if before we take a break. Any question, because when we come back from the break, all of you are going to do your group. You're going to divide it into group. Vietstar, Mai and Tu Hang will help to break you into group. But before we go for break, when you come back, you do this. Let me answer any question about the DBS case study. Vừa rồi thì thầy đã tóm tắt cái tình huống, cái trường hợp và DBS và mấy cái slide của chúng ta. Thì trước khi chúng ta nghỉ giải lao thì chúng ta xem là chúng ta có câu hỏi gì không. Về sau giờ nghỉ giải lao thì chúng ta sẽ ngồi theo nhóm để chúng ta sẽ thảo luận về cái case study này. Lúc mà cô tức là khách hàng và nhân viên vui vẻ thì top 250 quản lý cấp cao phải giải thích không rõ lắm. Okay, can you move to the previous slide? There is one question which relates to 220 senior managers. Can you elaborate it a little bit more? This is the one? Because you said that each senior managers will be responsible for one project. Can you explain it? You want me to explain? Yes, you want to know more about it, you know? Okay, so customer and employee. So they are a very big company. As I mentioned, DBS has 26,000 employees, and they have one of the largest bank in Singapore and in Asia.
So in different market, in different segment, there are different projects where they want to serve the customer. So they want to make sure that the managers, these are the top 250, everyone would be assigned to sponsor. Sponsor means to be responsible for a project. It can be small project. For example, like doing market research. Can be, for example, do survey, or you can do a journey like listening to customer, a focus group. So whatever it is, they want people to be directly involved and listening to the customer, so the manager can be measured the success and rewarded at the end of the year. Ok, vâng. Thế thì đã rõ đúng không ạ? Ở đây chúng ta thấy ngân hàng này có 6.000, là một trong những ngân hàng được xem là lớn nhất ở châu Á luôn. Thế thì làm sao để có thể tăng được, đảm bảo là khách hàng cũng vui và người lao động cũng vui? Thì ở đây có, trong ngân hàng thì nó có rất là nhiều các cái công việc khác nhau, nó được phân chia theo sản phẩm, nó được phân chia theo các phân khúc thị trường khác nhau. Vì vậy cho nên trong số top 250 cái nhà quản trị như thế này, sponsor ở đây không có nghĩa là đưa ra tiền cho, mà sponsor ở đây là họ chịu trách nhiệm dẫn dắt một dự án, và cái dự án đấy, bất kể đó là những cái dự án thì rất nhiều dự án, đơn giản là có thể là tiến hành một cái điều tra nghiên cứu thị trường cho một nhóm khách hàng nào đó, hoặc có thể là tiến hành một cái focus group, chúng ta gọi là thực hiện cái phỏng vấn nhóm trọng tâm ở trong đó có khách hàng, và họ sẽ quản trị cái đó, và bằng cách tham gia một cách trực tiếp thì họ sẽ cảm nhận được là cái dự án mà họ dẫn dắt đó ấy, họ sẽ cảm nhận được là cái mức độ yêu thích của khách hàng là như thế nào. Let me give one example, DBS India. In India, there are a lot of villages in the outskirts away from the city. So DBS do not have a branch, they only have digital banking. So one of the project is how can the manager, DBS manager in India, make it easy for people in the villages. How can they help them to do banking? So it's a project. So they will sponsor, they will do research, they'll go to the villages, they provide the infrastructure to make it easy for the villages to do banking. Đây thì lại có một cái ví dụ khác nó rõ hơn. Đây là một cái hoạt động của ngân hàng DBS ở Ấn Độ. Và Ấn Độ ở những cái vùng nông thôn thì chúng ta đã biết rồi, và kể cả thành phố họ cũng không có chi nhánh đấy, như chúng ta nói đấy, không có các phòng giao dịch của chúng ta ở đây đến để chúng ta giao dịch. Thế thì cái ngân hàng này mở rộng ra ở cái khu vực địa phương của nó, nơi mà có rất nhiều các cái làng xã như thế. Thế thì một trong những người lãnh đạo đấy có thể tiến hành chịu trách nhiệm cho một cái dự án, là khi chúng ta đưa cái ngân hàng DBS đến một cái làng nào đó mà ở đó không có phòng giao dịch gì cả, không có các chi nhánh gì cả, thế thì làm sao để chúng ta cần những cái cơ sở hạ tầng gì, cài đặt ở đâu như thế nào, và khách hàng nghĩ như thế nào, khách hàng trải nghiệm như thế nào đối với lại cái dịch vụ của họ ở đấy. Thì cái nhà quản trị, một trong 250 này, cái nhà quản trị sẽ phải phụ trách những cái dự án như thế để họ trực tiếp cảm nhận được cái đánh giá của khách hàng. Okay, so any question before we adjourn for a break? Any question? Any other question? Cái câu đề, cái đề này trong cái mô hình này Yes, you know, there is a Ghadel strategies. There is letter D you haven't mentioned yet. G is standing for, you know, in the Ganda words. Ganda words. Yes, that one. This one, you haven't mentioned to the letter D. What does it mean? Letter D is DBS. D is DBS. They want to be the middle. Đấy chính là chữ D, chính là tên của ngân hàng đặt ở giữa, ở trung tâm, đúng không ạ? You see, being the D in Gondal. So DBS want to be the D. Okay. Ở đây là hãy trở thành cái chữ D ở trong cụm từ này, và chữ D là ở trung tâm của nó.
Okay. Thank you. Okay, so let's take a break. It's 3:12. So when you come back, we're going to do the case study, and then we break up into group, and then you present back. Okay. Okay. So we will stop now. I'll see you at 15 minutes. So 3:30. 3:30. I give you extra 3 minutes. So 18 minutes. Okay. Thank you. Okay. See you Yes, later. see you then.